chính trong tuần từ ngày 21 tháng 3 đến ngày 25 tháng 3 năm 2022. Giá hàng hóa tiếp tục tăng lên rất cao trong tuần qua. Chủ tịch Powell cho biết, lạm phát đang quá cao, Fed có thể nâng 50 điểm cơ bản. Trong tháng 2 năm 2022, CPI của Mỹ tăng 7,9%, cao nhất trong 40 năm. CPI tại Anh tăng 6,2% trong tháng 2, cao nhất kể từ tháng 3 năm 1992. Thắt chặt chính sách tiền tệ có lẽ đang diễn ra trên phạm vi toàn thế giới. CPI tháng 3 tại Việt Nam có thể tiếp tục ở mức cao do chịu tác động chủ yếu từ giá xăng dầu tăng. CPI bình quân 3 tháng đầu năm được dự báo ở mức 2 đến 2,1% và vẫn nằm trong kịch bản lạm phát. Kính chào quý nhà đầu tư đang theo dõi bản tin tuần của chứng khoán NH Việt Nam. Quý vị vừa điểm qua một số tin tức chính trong tuần vừa rồi. Vâng, và sau đây thì anh Hoàng có thể tổng kết thị trường chứng khoán tuần qua được không ạ? Trong tuần qua thì VN Index đã tăng rất là mạnh trong 2 ngày đầu tuần và vượt cả ngưỡng 1.500 điểm. Tuy nhiên thì tại đây VN Index đã đối mặt với áp lực bán rất là lớn và giảm điểm. Tổng kết tuần thì VN Index đã tăng 29 điểm, đóng cửa tuần ở ngưỡng 1.498,5 điểm, tương đương với mức tăng là 2%. Điểm đáng chú ý là nhóm bất động sản đã tăng rất là mạnh trong ngày thứ hai với hàng loạt cổ phiếu tăng trần như là Novaland, Đất Xanh, Phát Đạt, Dick và LDG. Nhóm hàng hóa như là phân bón, dầu khí, cảng biển, vận tải biển cũng tăng khá tốt trong tuần qua nhờ giá hàng hóa thế giới hồi phục sau một tuần bị bán tháo. Có thể nói trong tuần qua chỉ có nhóm ngân hàng và dịch vụ tiêu dùng là không tăng điểm thôi, còn lại tất cả các nhóm ngành khác đều tăng khá là tốt. Thanh khoản cũng tăng 8,3% so với tuần trước đó, trong đó tăng rất mạnh ở nhóm công nghệ, bất động sản và dược phẩm. Vâng, cảm ơn anh. Vậy tình hình mua bán của khối ngoại cũng như là diễn biến về lãi suất tỷ giá trong tuần qua như thế nào? Và không biết là tuần này khối ngoại có còn tiếp tục bán dòng không ạ thưa anh? Rất là may mắn là tuần qua thì khối ngoại đã quay trở lại mua dòng sau 3 tuần bán dòng liên tiếp. Giá trị mua dòng cũng rất là lớn, lên tới 2.383 tỷ. Các mã được mua nhiều là DGC, STB, GEX, VRE, Đạm Phú Mỹ và Kinh Bắc. Trong khi đó các mã bị bán ra nhiều là Vinamilk, Novaland, VCI và VIX. Lãi suất liên ngân hàng tuần qua không đổi ở mức là 2,18% và lãi suất trái phiếu chính phủ kỳ hạn 3 năm tăng 22 điểm cơ bản lên mức là 1,88% một năm. Có lẽ lãi suất đang thiết lập một mặt bằng mới ở mức cao hơn kể từ đầu năm 2022 đến nay do nhu cầu vốn tăng lên sau đại dịch Covid-19. Tỷ giá giảm nhẹ 5 đồng về mức là 22.700 đồng và 22.015 đồng cho chiều mua và bán. Vâng, vậy không biết là tuần này sẽ có thông tin gì ảnh hưởng đến thị trường chứng khoán không ạ thưa anh? Trong tuần này thì chắc chắn là các thông tin về vĩ mô của tháng 1 và quý 1 năm 2022 sẽ được các nhà đầu tư quan tâm nhất rồi. Và chúng tôi tin rằng thông tin về tăng trưởng GDP trong quý 1 sẽ là thông tin được mong chờ nhất từ các nhà đầu tư. Sau 2 quý có mức tăng trưởng khá là thấp, đặc biệt là trong quý 3 năm 2021 do ảnh hưởng bởi các cái chương trình giãn cách xã hội của chính phủ thì chắc chắn nhiều nhà đầu tư hy vọng rằng GDP quý 1 năm 2022 này sẽ quay trở lại với mức tăng trưởng cao như trước đây, tức là khoảng tầm từ 6,5 đến 7%. Tuy nhiên thì chúng tôi có một điểm muốn lưu ý rằng GDP này là tăng trưởng so với cùng kỳ, chứ không phải là tăng trưởng so với quý trước. Và chúng ta nên nhớ rằng trong quý 1 năm 2021 thì chúng ta gần như là chưa chịu ảnh hưởng nhiều bởi các cái chương trình giãn cách xã hội. Do đó thì cái mặt bằng GDP của quý 1 năm 2021 này sẽ là tương đối cao. Nên để có một mức tăng trưởng cao ngay trong quý 1 năm 2022 này so với cùng kỳ thì là không phải chuyện dễ dàng. Và cá nhân chúng tôi cho rằng cái mức tăng trưởng đâu đó vào khoảng tầm 6,5% cho quý 1 này là đã là chấp nhận được rồi. Còn tất nhiên là tăng trưởng càng cao thì càng tốt rồi. Ngoài ra thì thông tin về lạm phát trong tháng 3 cũng rất được mong chờ. Lạm phát thì đang là chủ đề rất là nóng trên toàn cầu rồi, bởi vì lạm phát trên toàn cầu đang có xu hướng tăng nhanh và ảnh hưởng rất là kém tích cực tới cái chính sách tiền tệ của rất nhiều nước trên thế giới, ví dụ như là Mỹ hay là EU. Chúng ta cùng hy vọng rằng với rất nhiều giải pháp của chính phủ trong việc kiềm chế lạm phát trong năm nay thì lạm phát trong tháng 3 này sẽ được kiềm chế ở mức hợp lý để qua đó giúp cho chính phủ và cho chính sách tiền tệ của Việt Nam tiếp tục được thực hiện chính sách nới lỏng như hiện tại. Và cá nhân mình cho rằng cái lạm phát của tháng 3 ở mức khoảng dưới 3% so với cùng kỳ là mức có thể chấp nhận được. Vâng, vậy anh có nhận định gì về thị trường chứng khoán Việt Nam ở thời điểm hiện tại không ạ? Vâng, vậy là sau khoảng hơn một tuần giảm khá là sốc từ ngưỡng hơn 1.500 điểm xuống còn 1.440 điểm
thì hiện tại VN Index lại đang giao dịch ở vùng đỉnh lịch sử quanh 1.500 điểm. Quả thật là đến thời điểm hiện tại thì chúng tôi cũng không biết phải nhận định như thế nào. Tuy nhiên thì đến thời điểm này chúng tôi đánh giá rằng đã đến lúc chúng ta phải thừa nhận một sự thật rằng VN Index cũng chỉ đang giao dịch đi ngang trong cái vùng khoảng tầm từ 1.440 điểm đến 1.510 điểm mà thôi. Hiện tại thì vẫn chưa có một dấu hiệu nào để cho thấy rằng VN Index đã thoát ra khỏi được cái vùng đi ngang này. Và với cái thị trường đi ngang như vậy thì chúng tôi có 2 điểm muốn nhấn mạnh với các nhà đầu tư. Thứ nhất là trong một thị trường đi ngang thì việc lựa chọn cổ phiếu nó có vai trò quan trọng hơn trong các thị trường khác. Và thứ hai là việc trading mua bán cổ phiếu tại các cái ngưỡng hỗ trợ và kháng cự cũng sẽ tạo ra được cái khoản lợi nhuận nhất định cho các nhà đầu tư. Do đó thì với thị trường hiện tại, khi mà VN Index vẫn đang giao dịch ở vùng đỉnh lịch sử quanh 1.500 điểm thì theo chúng tôi, nhà đầu tư nên chốt lãi dần các cổ phiếu của mình và canh mua lại ở các cái vùng thấp hơn, có thể là quanh 1.470 điểm ở vùng hỗ trợ tương đối tốt của VN Index. Về triển vọng ngành, tức là đề cập đến vấn đề lựa chọn cổ phiếu ấy, thì chúng tôi đã có đề cập ở những bản tin trước rồi, và trong bản tin này thì chúng tôi chỉ nhắc lại cho các nhà đầu tư thôi. Trong đó thì những cái ngành bôi vàng là những ngành mà chúng tôi ưa thích hơn so với các ngành còn lại. Trong số này thì chúng tôi muốn tiếp tục nhấn mạnh cái vai trò của các cổ phiếu hàng hóa trên thị trường chứng khoán, ví dụ như là thép, phân bón, cảng biển, vận tải biển, than đá, vân vân. Bởi vì chúng tôi cho rằng các lệnh trừng phạt của phương Tây lên Nga và cuộc chiến tranh Nga-Ukraine sẽ còn để lại hậu quả lâu dài lên thị trường hàng hóa, và giá hàng hóa ở thời điểm hiện tại thì mới chỉ đang ở giai đoạn đầu của quá trình tăng giá thôi. Dạ vâng, rất cảm ơn những nhận định và chia sẻ vô cùng giá trị của anh ạ. Vâng, xin cảm ơn Nga. Với những nội dung vừa rồi từ chứng khoán NH Việt Nam, chúng tôi hy vọng đã mang đến những thông tin hữu ích giúp quý vị có thể xây dựng được chiến lược giao dịch hiệu quả trong tuần này. Bản tin của chúng tôi được phát vào thứ 2 hàng tuần trên kênh YouTube Chứng khoán NH Việt Nam. Hãy đăng ký theo dõi kênh và nhấn vào chuông thông báo để có thể đón nhận những thông tin sớm nhất. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Còn bây giờ xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong những bản tin tiếp theo.